Hello anh em, chào mừng anh em đến với OG Animal. Hôm nay là chuyên mục là trò chuyện với người nổi tiếng. Tôi và cộng sự Bù Béo đây, hôm nay mời gãy lưỡi được thằng Di Chuối lên đây để gọi là đàm đạo về chăn rắn. Tiện thể năm nay giới thiệu với anh em là năm nay năm rắn, nên là anh em chúng tôi sẽ nói chuyên sâu về chăn rắn nhá. Anh em có nhìn thấy trên tay tôi là cái gì không? Bình thường ấy, nếu ai không nuôi rắn thì nghĩ đây là cái móc rác. Nhưng những người trong nghề ấy đã chơi chăn rắn từ lâu ấy thì đây gần như là một cái quyền trượng của Pharaoh nhá, một vật không thể thiếu với những người nuôi rắn. Thì hôm nay tôi sẽ muốn giới thiệu với anh em là có một số loài rắn khá phổ biến trên thế giới và một số loài rắn ít phổ biến hơn và kích thước trưởng thành nó cũng rất là lớn. Và anh em chúng tôi cũng có thể cho anh em những lời khuyên cho người mới bắt đầu vào việc nuôi chăn và rắn. Giới thiệu qua với anh em nhé, phổ biến trên thế giới có những loại chăn, những dòng nhé, những dòng chăn và rắn cơ bản sau này. Thứ nhất là có dòng rắn vua này. Tại sao gọi là rắn vua tôi giới thiệu qua luôn nhé. Rắn vua là ngoài tự nhiên là một loài rắn ăn rắn. Nói chung là bất kỳ con rắn gì mà thích ăn rắn thì nó sẽ có thêm được cái tên là thêm một chữ kinh nữa anh em ạ. Đấy, nó là king snack, mà king dịch ra là vua đúng không? Rồi là ăn với con rắn nhỏ hơn, ăn với con thần dân của nó. Tiếp theo rắn vua sẽ là một loài phổ biến không kém, nó là rắn sữa, gọi là milk snake. Nào hai ông có thể nói qua về cái loài đấy được không? Chú thích cho anh em là thứ là bọn rắn tinh với cả mưu đấy ấy, nó là một dòng của bên Mỹ. Và bản chất thì mưu nó là mưu nó là một phân loài của kinh. Kiểu như thế. Nói chung là kinh mưu nó vẫn là kinh. Nghĩa là trong nó là một cái cây, nó chỉ làm hai nhánh đúng không? Thì đấy thì có nhánh mưu và nhánh kinh. Mưu nó vẫn là kinh thôi. Đúng rồi. Theo anh hiểu là cái khẩu hình nó na ná giống nhau đúng không? Bởi vì là thực ra là nó bản chất nó vẫn là kinh, nhưng mà bọn đấy nó sẽ màu sắc nó sặc sỡ hơn, nó màu lòe loẹt đẹp đẽ hơn. Cho nên là mà sao lại gọi là mưu nhỉ? Sữa luôn. Có hiểu anh trưởng đó thôi rồi. Nói cái đấy nói sau. Và tiếp theo nữa, loài thứ ba là loài rắn ngô. Đó gọi là co snake. Nào hai thầy cho em biết là những cái gọi là bên lề của cái loài đấy xem nào. Tiện thể check kỹ thuật nuôi nhốt của hai ông luôn. Con snake thì anh biết tại sao nó có tên là con snake không? Con snake á? Chỉ là dịch ra đấy, rắn ngô. Thì tại sao nó lại là tên là rắn ngô? Nó liên quan gì đến cái ngô? Ngô chắc là nó ở trong đồng cỏ, đồng ngô à? Thế là mình thấy các anh em trên thế giới là hay bàn luận nhau là có hai cái giả thiết là như này. Một là con này nó hay ăn, nó là rắn săn chuột anh em ạ. Nó hay chui vào các cái kho ngô của người dân ở đấy, ở Mỹ ấy, để nó săn chuột, hay tìm vào trong đấy. Một cái thứ hai là mấy cái đốm ở dưới bụng nó ấy, nó xếp là trông giống với cái ngô, Giống bóc ngô. kiểu thế như thế. Khả năng Nghe theo cái gì thì nghe thôi. khả năng cái giả thuyết một có vẻ hợp lý hơn nhỉ. Cái kia mình cũng không thấy giống lắm cả. Rồi đấy là nói sơ qua về ba dòng rắn phổ biến nhá. Thì hiện tại trên thế giới cũng đang gọi là trào lưu nuôi những dòng bull hay là những dòng rắn bản địa. Thì cái đấy là không nói nhá. Cái đấy Để ở đâu thì ở đấy biết thì nó hơi khó, nhưng mà mình nói qua là những cái con mà phổ biến mà có thể nuôi nhốt các thứ ok. Nói chung là phổ cập. Nó phổ cập. Tiếp theo rắn là sẽ đến chăn. Hôm nay chúng ta sẽ có trong thực đơn chúng ta sẽ có là chăn bôn này. Được ăn không anh? Thơm mà. Cũng được, ăn cũng được, thích là ăn. Chúng ta sẽ có chăn bôn này, chăn boa và chăn gấm. Thôi bây giờ vào chuyên mục chính nhá. Trước mặt tôi đây là một cháu rắn ngô đột biến dạng nhồi bông. Đây, anh em nhớ phải dùng cây gọi là móc rắn chuyên nghiệp nhá. Cây này nhập từ Mỹ về đấy. Đây là cháu rắn ngô nhồi bông. Tôi nhập từ bên America về, cũng khá đắt. Đây, tôi cho anh em xem phiên bản hàng bằng xương bằng thịt đây. Nào, ông nào muốn review con này nào. Đấy. Ui xê. Đây, trên tay tôi là một cháu rắn ngô size trưởng thành. Đây theo tôi ước lượng là khoảng tầm 1m3 nhá. Cháu này có tuổi đời khoảng tầm 4 năm rồi. Con này là một trong những con mà tôi khá là yêu thích. Đấy. Đây ông Di Chuối, ông xử lý con này nữa. Ông nói đi. Thì khả năng là những người chưa nuôi bao giờ, người mới chơi nhìn nó rất là thích.
bởi vì là nó màu sắc rất là sặc sỡ. Đấy, anh em nhìn này. Và cái loài này nó được người ta nuôi sinh sản nhân tạo từ rất lâu ở chỗ này này. Nó có quá nhiều màu, các loại màu khác nhau, từ đỏ rồi vàng rồi trắng các kiểu, rất nhiều màu đẹp. Đó là xanh đỏ tím vàng trắng hồng nâu đen. Đó là cực kỳ, có nghĩa là ai thích màu gì thì có thể chọn Là có màu đấy đúng không? và rất nhiều lựa chọn. Và cái nữa là nuôi thì bọn này nó rất là hiền, nó không có cái kiểu cắn linh tinh hay là nó không sợ người, nó không có tự vệ gì cả. Ăn uống thì rất là ổn, nó không khảnh ăn như là một số loại khác, cho nên là nó gọi là best choice cho người mới bắt đầu luôn đấy. Và giá thành của nó là cũng là khá là êm so với những cái loại mà sinh sản nhân tạo khác. Chia sẻ với anh em là giá thành của một cháu baby co này thì rơi vào tầm 20 bát phở nhá. Mà anh em biết phở bao nhiêu tiền rồi đấy. Thì như quy đổi của tôi ấy, 2 bát phở. Thì theo bạn Duy của chúng ta nói thì cái mã rắn này có thể dành cho người mới bắt đầu. Đó, dành cho người mới bắt đầu nhá. Mở bát đấy. Thế nên là anh em suy nghĩ thật kỹ nhá. Và tôi cũng khuyên anh em là không nuôi theo phong trào. Và trước khi nuôi con gì thì nhớ là phải tìm hiểu thật là kỹ vào. Không là chúng ta thành là bạo hành động vật đấy. Tôi không khuyến cáo anh em nuôi động vật hoang dã nhá. Mà nếu anh em có nuôi thì anh em phải nhớ là nuôi những bé là có giấy tờ hợp pháp. Nào ông bé, ông có ý tưởng gì về chia sẻ về loài này không thì ông nói cho anh nghe xem nào. Loài này thì như là Duy đã nói rồi thì đúng là hết rồi, đâu nữa. Duy nói hết rồi. Còn cái gì mình nói nữa đâu. Thế thôi, tranh thủ review nhanh cho anh em thì thôi rồi, con này để tống nó vào. Tống nó vào. Đấy là không, anh cứ cầm em đấy đi, xong rồi anh bỏ cái con kinh ra nữa thì nhìn so sánh cũng chỉ khác nhau về màu mà nó còn khác nhau hẳn về hình thể luôn. Rồi so sánh người rồi màu hình với các thứ. Rồi đây, tiếp theo thực đơn của chúng ta tiếp đến sẽ là một cháu King Snake nhá, rắn vua. Rắn vua rồi qua này, xuất xứ của ông cháu này là tên là ngay từ cái tên của nó thôi là Black King Mexican, là xuất xứ từ Mexico nhá. Còn đây là một trong những gọi là thế nào nhỉ? Một trong những loài rắn khá phổ biến trên toàn cầu nhá, chứ không phải chỉ riêng ở Việt Nam không. Đối với đội chơi bò sát thì nói đến rắn là người ta sẽ nghĩ ngay đến con này. Con này là độ nhận diện rất là cao. Đấy, Độ đẹp, độ lòi của nó. tại sao anh em biết không? Đây là cái quần trượng của Pharaoh và đây là một trong những con rắn mà đúng kiểu rắn ở trong hầm mộ luôn. Đây ông review nó cho tôi đi. Em nói hết tới bây giờ. Thì em phải nói, không phải em đến đây là em phải nói, em không thể không nói được. Con này nó là một loài rắn phổ biến thứ hai sau con. Và nó cũng là một loài được nuôi sinh sản nhân tạo từ rất lâu rồi, cho nên là chúng ta có thể yên tâm về sức khỏe rồi độ quen thân thiện với con người các thứ. Đấy, ăn uống rất là ok. Và đặc biệt là con này anh em không nên để gần những cái con rắn khác nhỏ nhỏ hơn là nó sực luôn đấy. bổ luôn. Ăn luôn đấy. Đấy, nó King là Snake mà. King Snake thì nó là một cái nó chia rất nhiều loài, trong đó bao gồm cả rắn sữa nữa. Nhưng mà con này nó không phải là một loài riêng em ạ. Con này nó là một phân loài của một loài ở trong đấy. Nhưng mà nó lại phổ biến hơn cái nghĩa là một loài gốc trong canh. cũng rồi nó phổ biến hơn cái loài gốc của nó. Bởi vì là nó màu đen xì này, mà nói chung là ai mà thích đồ đen là nhìn thấy con này cũng đều sướng cả, đều thích cả. Tôi nói thật với anh em là bất kỳ con gì đen huyền bí luôn đây à? màu đen đều đẹp hết. Đấy, từ xem là những cái con báo đen các thứ ấy. Rồi, đồng ý. Mấy con đen này trông nó ngầu lòi, nó huyền bí luôn. Ngô lòi à? Chia sẻ xem với anh em là ngoài tự nhiên nhá, rắn vua thì có thói quen là thường ăn những loài rắn độc khác và những loài rắn không độc khác trong cùng vùng miền. Nhưng bản thân rắn vua thì lại không có độc. Thế mới khôi hài. Chính vì nó không có độc thì cho nên anh em pet shopper trên thế giới mới chọn rắn vua là loài pet thân thiện, dễ nuôi, dễ chơi và dễ tương tác. Giới thiệu thêm anh em một loài cùng chi với con này. Giả rắn độc nhá. Đây. Con này hơi bé anh em thông cảm nhá, con này là baby. Anh em nhìn trên tay tôi là cũng là một dòng rắn vua nhá. Tên của nó là Black and White King Snake. Anh em biết tại sao nó đẹp không? Thứ nhất là nó là một loài rắn, nếu anh em mà có tìm hiểu về rắn bản địa của Việt Nam mình ấy, thì con này giống
loài của rắn Việt Nam mình là rắn cặp nia. Đấy, khúc đen khúc trắng. Nhìn thì tưởng rắn độc nhưng mà thực ra nó lại là không độc. Đấy, nó là không độc nhá. Thế nên là tôi cũng khuyên anh em mình nếu mà nhìn thấy ở Việt Nam nhá, mà nhìn thấy con này là té khẩn trương nhá. Không có sờ mó gì đó ấy. Ở Việt Nam con này là rắn bản địa, là rắn độc, cắn là có thể là gây tử vong đấy nhá. Chứ là không đùa đâu. Vâng, thì mọi người mà không biết về rắn thì thường hay kiểu đồn nhau quan niệm là rắn nào càng màu mè, màu thì mè càng nhiều màu, sặc sỡ thì là càng độc độc đấy. Thì thực ra cái đấy là nó là sai lầm nha anh em nhé. Ở Việt Nam rất nhiều loại rắn đục mà nó chỉ màu nâu nâu rồi, trông nó chả có màu mè. nhưng mà cắn phát là anh em đi luôn, đi luôn. Là oảng chó ngay. Còn những cái con màu mè linh tinh thì lại toàn là rắn hiền các thứ. Con gì à? Con lục tre ấy, màu mè ấy toàn bị đập chết mà, bởi vì nghĩ là rắn độc, khổ thân đưa đấy ra. Thế nên là anh em cố gắng theo dõi kênh, thi thoảng tôi sẽ có những cái bài chia sẻ về phân biệt rắn độc và sơ cứu rắn độc. Cái đấy là cái rất quan trọng nhá. Nhưng mà trong thời lượng khuôn khổ cái buổi trò chuyện này thì chúng ta sẽ không bàn sâu đến vấn đề đó. Hôm nay anh em chúng tôi chỉ review qua và nói những cái ưu và nhược điểm hoặc những cái độ khó dễ trong quá trình chăm sóc và nuôi dưỡng. Thì vừa rồi là hai loại rắn rồi, thì bây giờ tôi sẽ review cho anh thêm một loại nữa. Con này thì hơi bị mini Kensu một tí. Mini mà anh được Rắn san hô. đây lại review cho anh em nhanh nhá. Ông này thì lại là tếu táo hơn này. Đây là một loài rắn, đây như ông Duy Chuối ông nói là một chi của rắn vua đấy. Ông này là rắn sữa nhá, Milk Snake nhá. Thì cái hay của rắn sữa này là cái hay về con này nhá, tên nó là Apricot Buberland. Ngoài tự nhiên nó là rắn giả, rắn độc luôn. Anh em nào trong giới thì có thể biết rằng con rắn san hô ấy, cái bộ phân bố màu ở trên da này là đỏ, đen, vàng. Đây, cái màu vàng nằm giữa màu đen. Đấy, thì là rắn không độc nhá, cái cách phân mà biệt nằm nhá. cạnh đỏ là chết. Đấy nhá, anh em phải chú ý cái bí kíp sinh tồn ngoài tự nhiên nhá. Mà đỏ mà nằm cạnh vàng là oảng đấy, không đùa đâu, oảng thật chứ không phải oảng đùa đâu, tại vì rắn san hô rất độc. Đấy, độc thần kinh luôn đấy. Thần kinh luôn, là dễ là chớ trêu luôn đấy. Đây, hôm nay là chỉ có con bé này để làm mẫu thôi. Còn cái giống sinh sản to thì đang ngủ đông để chuẩn bị đẻ lứa mới rồi. Thế nên là anh em chịu khó xem những con là baby một tí, cất đi. Con cháu mới sợ. Rồi, bây giờ thế nào nhỉ? Tiếp theo là đây đi. Tiếp theo là tôi sẽ review cho anh em đến một cái mã gọi là rắn to hơn một chút xíu. Nó gọi là chăn nhỉ? Chăn này, gọi là chăn màu. Đây, trước mắt anh em là một cháu chăn bôn này. Em nhìn được. Đó là anh em cất con này còn kinh, đẩy luôn ra ngoài. Bắt đầu Các anh em hay phân biệt rõ ràng ra chăn với rắn, nhưng mà Thực ra nó là mồi đúng không? Thực ra chăn nó vẫn là rắn. rồi, Đấy. đó là không chân. Đây để tôi gọi là mở bát cho các ông. Đây, trên tay tôi là một cháu chăn. Rồi ôi, nặng nề quá. Có thể là cháu chăn này cũng là xếp top ở Việt Nam mình. Nặng đến tầm 4,2 cân nhá anh em nhá. Tại vì một trong những con chăn là to nhất Việt Nam đấy. Con này tôi nuôi lâu lắm rồi. Con này tính ra nuôi được 8 năm rồi. 8 năm nhá. Nhưng mà con này không phải normal đúng không? Con này là rồi, con này không phải normal. Đây thế thì để cho các bạn biết cái con chăn bé nó sẽ như thế nào thì đây là. Đấy. Ông béo lấy ra đây để cho anh em xem. Đây, cũng là chăn bóng nhá. đây là một cháu baby của trại tôi sinh sản được. Đây là một cháu chăn đột biến nhá. Ngoài tự nhiên thì tất cả những cái màu vàng và trắng xen kẽ thì nó sẽ có gam màu vàng và nâu, hoặc vàng và vàng nâu đen, nâu đen nâu đất, đen đại loại vậy. Bọn này ngoài tự nhiên thì chắc là thỉnh thoảng cũng có tỷ lệ sinh ra, nhưng mà nó chết sớm lắm. Đúng rồi. Nó không sinh tồn được. Thì thôi đây đâu, ông vì ông áp con này thôi để tôi review. Em đã không thích bôn rồi. Không thích à? Không thích. Thế thì ông thích. Nhưng mà nhà em vẫn có một con. Thế ông thích con gì? Nếu mà thương vô thích con gì? Em thích gấm hơn. Anh có cho em luôn. Anh có gấm cho em luôn, anh chuẩn bị con này cho em luôn. Riêng mình em luôn. Thì là anh em nào mà không biết thì bôn nó gọi là chăn bóng, chứ không phải là nó bóng mà là nó là quả bóng nhé. Đúng rồi.
Đấy, riêng ông Duy thì tôi lên bóng trong khuê chuẩn bị cho con gấm của ông đây. Tại sao vậy, tôi phải dùng quyền trượng, con này nó hơi bự. Đây này, Duy này. Đấy, ôi nhắc lại. Đấy, quyền trượng của anh không rất nơi mà. Đấy. Quyền trượng đấy. Đấy, giới thiệu trên tay bạn Duy là con chăn gấm. Chăn gấm. Đây có 2 con anh em ạ, nó quấn vào nhau. Ôi đây rồi, không sao. Rồi, đúng hàng xây cầu. À đấy, tiện thể em review cho các bạn xem cách nuôi dưỡng con này như nào. Mở khóa là chăn gấm là một loài chăn phân bố chủ yếu vùng Đông Nam Á nhá. Và Việt Nam cũng có cái giải phân bố của nó, nhưng mà đây là vì một loài chăn rất là lớn nên tôi khuyên luôn anh em không nên nuôi con này. Không nên nuôi con này. Cách nuôi dưỡng nhưng mà nói thật là không nên nuôi. Tước là rất là lớn. Bởi vì nếu anh em không phải là người chuyên nghiệp như tôi ấy, đấy, nói được chuyên nghiệp, tôi không dám nhận là Chuyên nghiệp tức là chỉ dám nhận là bán chuyên có kỹ năng thôi. gọi là biết Tôi chơi. tôi chỉ gọi là tôi chỉ Biết chơi. tôi chỉ dám nói mình là người bán chuyên có kỹ năng. Anh em bạn nói về kể cả những anh em mà không biết về chăn rắn nhá thì cũng sẽ biết đến con anaconda đúng không? Thì con chăn gấm này nó còn dài hơn cả anaconda thôi. Nó chỉ là người nó không độ bề ngang, nó không to bằng thôi, nó không to béo bằng, nó không nặng bằng, nhưng mà người nó dài hơn luôn đấy. Nhưng mà là dài nhất. Là dài nhất thế Dài giới nhất luôn đấy. trong thế giới chăn luôn đấy. Vãi cả trưởng. Anh em chú ý nhá, tôi là không khuyên anh em nuôi. Thế là thường thì chỉ có các cái safari sở thú các thứ là người ta có lấy nuôi để cho anh em có thể tham quan thôi. Chứ còn ở trong nhà hộ cá nhân thì tôi nói thật là không nên. Bọn này nó to mà nó rất là nhanh, anh em nhìn ra. Bình thường chăn là nó sẽ ì hơn, nó sẽ nằm nó ít di chuyển. Nhưng con này nó bò liên tục và nói chung cơ thể nó rất là chắc khỏe. Bọn này còn trèo cây được không mà? Bình thường chăn có trèo cây được. Đấy, ngoài tự nhiên Con này nó còn trèo chăn cây. gió đấy anh em ạ. Nó là chăn gió đấy. Với tiện thể chương trình này thì tôi cũng nói luôn anh em là con này không phải là con nưa nhé. Có rất nhiều anh em hỏi tôi là anh ơi con nưa là con gì. Bây giờ thằng nào mà hỏi trực tiếp là tôi đấm đấy, tôi không Mấy có cái đùa tên đâu. đấy là tên địa phương, mà tên địa phương nó lại còn trùng nhau, nó linh tinh. Con này nó còn tên khác là chăn mắc võng anh em ạ. Mắc võng. Có nghĩa là con này ở trong rừng ấy, người ta đi người ta đi ở trong rừng, người ta thấy con này nó treo từ cây này sang cây kia ấy. Thì đấy, ngay trên bản thân da của nó cũng hiện thể cái mắt võng hình quả trám đấy, là đúng là Đấy, võng. mỗi cái tên của các con động vật là nó có nhiều truyền thuyết đó. Đúng rồi, anh em chú ý đọc báo nghe đài vào. Đó. Con này còn có nhiều clip ở trên mạng mà nó kiểu nó cuốn, nó trèo lên cây cau ấy, cây cau anh em để cây cau nó thẳng đứng không biết là cây cột điện ấy. Rồi, Nó cuốn rồi nó trèo lên tí một. Đỉnh vãi luôn. đấy, trong cái đặc điểm sinh học của nó cũng có rất nhiều cái hay về chăn rắn này. Thế thì tôi giới thiệu với anh em luôn là đây. Thêm một loài chăn nữa cũng khá nổi tiếng. Đây là chăn boa nhé, B-O-A nhé. Giới thiệu anh em đây là chăn boa. Đây là một cháu chăn mà con này chính là con baby mùa năm 2018 tôi sinh sản được và tôi giữ lại làm giống cho mùa sau. Và khả năng cháu này cũng sắp đẻ. Tôi cũng vừa mới phối xong cháu này. Thì đây là trên này là có 3 loại chăn. Nhưng mà bôn, boa thì đây là 2 con trưởng thành mà anh em có thể nuôi và sưu tầm trong bộ sưu tập của mình. Với cả là tôi là tuyệt đối là nghiêm cấm anh em mang động vật hoang dã ra đường nhé. Cái này là một cái mà hết sức nhạy cảm so với tình hình gọi là pháp lý của. Nói chung là có thể là nó sẽ không làm hại ai cả, mình biết là như thế nhưng mà người ta vẫn sợ. Nó ảnh hưởng đến tâm trạng người khác. Thế nên là anh em đừng nghĩ cái thú chơi của mình nó là cái gì đó ghê gớm. Thực ra nuôi động vật hoang dã là một loại hình, theo tôi là một loại hình nhân văn thôi. Tại vì động vật hoang dã nó không thể thông minh như chó mèo hay là nó có thể tương tác tốt như chó mèo. Nhưng ông nào đã chót nghiện rồi ấy thì tôi khuyên anh em là cũng phải dành tình cảm cho chúng một cách là đầy đủ và cụ thể. Từ nguồn thức ăn cho đến cách thức chăm sóc rồi tắm rửa, tôi thấy là cũng khá mệt mỏi. Thực ra tôi nuôi cũng khá nhiều, nhưng mà với tôi thì những con động vật tôi nuôi tôi đều dành tình cảm cho chúng bằng nhau. Từ những con rẻ tiền cho đến những con đắt tiền. Chứ không phải là tôi nuôi những con đắt tiền mà tôi chăm sóc tốt hơn đâu. Tiền thì Phải như nhau chứ. định giá của người đâu mà, chứ còn Đúng rồi, sinh đúng mạng rồi. nào chẳng như nhau. Đúng rồi. Cái đấy là cái rất là hay và nhân văn đấy, mà tôi khuyên anh em là phải suy nghĩ thật là kỹ khi bắt tay vào và chơi thú chơi này. Tại vì tôi chơi cái thú chơi này cũng khoảng 20 năm nay rồi. Thì tôi cũng chứng kiến rất nhiều các bạn trẻ có những cái tư duy sai lệch về cái thú chơi này. Tại vì những cái thú chơi như này thì các bạn nghĩ, và tôi nhận thấy rằng là các bạn nghĩ là nó là khác người, nó là dị hợm.
nó là thế nào nhỉ? Thường thì mấy anh em trai mới chơi thì sẽ nghĩ mình nuôi là con này con kia nó là VIP Pro, đi khè, đi khoe. Đúng rồi, flex phờ leo. Chứ tôi mà gặp anh em nào bế ra đường mà kiểu đi trêu người khác thì khả năng chắc là tôi đấm vào mồm. Là đấm đấy. Tôi đấm vào mồm tôi nói luôn, ông nào mà tôi đấm thì cũng đừng. Hôm trước em đi qua cái trạm xe buýt có thấy một cháu bé ôm một con Savan lên xe buýt luôn. À, ui không thế à? Ảo à? Ảo thôi. Nó đi chứ. Đấy, vừa rồi là Không cả tương tác được lâu anh em ạ, kiểu nặng à? nó Nặng à? một nhá, nặng thì là một phần thôi, nhưng mà nó bò trườn rất là nhiều, mình phải kiểm soát nó rất là nhiều. Mà chăn to ấy thì mình cũng chăn to lời bỏ ra. em nghĩ là nếu như xử lý chăn to thì đối với những người không có kinh nghiệm thì nên có thêm người chứ không nên xử lý một mình. Có nhiều vụ mà người ta mới biết đến nuôi nhưng mà người ta mua luôn con to, xong rồi lúc bị quấn siết không biết gỡ lại. Anh nào hiểu. Thế thì chia sẻ luôn qua cái ý kiến của hai đồng đội của tôi thì tôi chia sẻ luôn, nếu anh em nuôi chăn to nhá thì về nguyên tắc và cách xử lý mà khi chơi với chăn to ấy thì con chăn cứ đo cái số chiều dài của con chăn quy ra mét, và cứ mỗi 1 mét thì là cộng thêm một người. Ví dụ con chăn 2 mét thì phải làm 3 người, con chăn 4 mét thì phải là 5 người, còn những loại dưới 1 mét thì anh em có thể tự xử lý được. Đấy thì ok. Cái đấy đúng mà, khoa học. Ngoài ra nhá, anh em không thể thiếu quyền trượng đấy nhá. Đừng nghĩ là mình nuôi quen rồi nhá. Đừng nghĩ mình nuôi quen rồi mà bắt bớ bằng tay là có ngày ăn đòn đấy. Vừa rồi là một đoạn review nhanh về các loại chân rắn phổ biến trên thế giới và ở Việt Nam. Thì bây giờ là anh em tôi sẽ chia sẻ với anh em về những cái khó khăn trong quá trình nuôi nhốt nhé. Duy trước nhỉ? Duy có thể nói cho anh biết là trong quá trình em đã nuôi nhốt những cái loại chân rắn này thì em có gặp những khúc mắc gì hay là những cái lời khuyên gì cho các bạn? Khúc mắc thì cũng không có gì mấy, nhưng mà em thấy cái đội mà mới nuôi ấy, bao giờ nó cũng gặp một cái bệnh là mua con rẻ chết cho đỡ tiếc. Đấy, cái đấy nó rất là căng. Mà về bản chất thì những con rẻ mà ở Việt Nam thì tất cả đều là hàng bắt từ ngoài tự nhiên về, hàng rừng. Riêng cái hành động bắt từ tự nhiên về tôi như thế đã là không ổn rồi. Đó là sai luật rồi. Thứ hai là cái bọn ở rừng về nó rất là nhiều bệnh tật linh tinh, ký sinh các thứ này kia. Rồi tính khí nó không tốt nữa. Bây giờ anh em thử nghĩ rằng mình đang vui chơi chạy nhảy này, tự nó bị bắt trong lồng thì làm gì có ai thích đâu, đúng không? Đó, mà bọn rắn này thì nó nhạy cảm, nó rất dễ stress, nó stress một căng hơn người nhiều. Có những con nó stress nó bỏ ăn đến chết mà anh em. Đấy, thế nên là tôi cũng chia sẻ với anh em một cái khía cạnh nhỏ của vấn đề nuôi nhốt là tất cả các loài bò sát nói chung nhá, chứ không kể vào chăn rắn. Thì khi anh em muốn đón một bé nào về thì cái việc đầu tiên là anh em phải tìm hiểu về cái kỹ thuật nuôi này, về cái độ tương tác với người này, và cái quan trọng nhất là tôi muốn anh em là phải tẩy giun định kỳ cho tất cả các em pet mình nuôi nhá. Tại vì sao? Chó mèo lợn gà đều phải tẩy giun. Người ăn chín anh em mình còn phải tẩy nữa. Người ăn chín thôi mà 6 tháng vẫn phải tẩy giun định kỳ. Thì anh em phải hiểu rằng là động vật bò sát thì là nó ăn, có những con ăn toàn là thực phẩm sống, ăn sống luôn. Thế nên là cái vấn đề tẩy ký sinh là rất quan trọng. Còn anh em nào không biết tẩy ký sinh ở đâu và mua thuốc ở đâu thì liên hệ với tôi có thuốc thế cho nhanh nhá. Tiện luôn, đỡ phải đi tìm. Tôi là vừa là bác sĩ lăng băm, vừa là bác sĩ gọi là vườn luôn. Ấy kiểu em hay nhận chăm hộ các thứ này kia, những con mà người ta không nuôi được nữa các thứ ấy. Xong rồi mọi người cũng hỏi là mua cái này ở đâu, mua cái kia ở đâu, thuốc các thứ ở đâu. Mình thì mình không có, mình chỉ loạn hết cả lên, đau hết cả đầu, mệt lắm. Hóa ra là anh mình là Hóa ra chỉ cần nổ mối thôi đúng không? Đúng rồi. Tiếp theo có gì nhỉ? Bu Béo có cái chia sẻ gì với các bạn gọi là mới bắt đầu không? Ngoài cái mà Duy vừa nói thì em nghĩ là mọi người còn hay bị một cái nữa, đấy là không để nước cho chăn rắn. Đấy. Xong bị tắc lột. Rất hay chết nhiều. Không cung cấp đủ nhiệt độ. Đấy. Nói chung là những cái này thì có đội cung cấp quá nhiệt độ rắn bỏng. Đấy, đúng rồi đấy. Và để tát nhiệt quá nhiệt độ thì nó bị bỏng phần bụng mà. Nhiều trường hợp bị rồi.
Đấy, lở loét mà khó cứu đúng không? Khả năng cứu là 20%. Nói chung là trước khi nuôi con gì thì Nên tìm phải hiểu. biết thứ nhất là sinh cảnh nó sống ở đâu, nhiệt độ độ ẩm như nào, quan trọng nhất là như thế. Còn nước thì con gì chỉ cần nước đúng không? Đúng rồi, còn gì cần nước nữa là Về nhiệt độ lạnh, ví dụ như là miền Bắc mình mà lạnh lùng các thứ mà mình cắm sưởi, nhưng mà mình phải để có nghĩa là bọn này ấy, nó cần chia ra khu mát với khu nóng, anh em hiểu không? Còn khi mà nó đã nóng đủ rồi, nó sẽ chui ra khu mát để nó tự động điều hòa lại thân nhiệt của nó. Chứ bây giờ anh em cho nóng hết cả chuồng Thì nó chạy đâu? ở đấy nó chạy đâu luôn, thì nó phải chịu trận ở đấy thôi. đấy nhá. Chia sẻ với em thêm về cái điều mà bạn Duy vừa nói, thì tôi nói ngắn gọn cho anh em. Bò sát là một loài máu lạnh và cần được sạc pin nhé, sạc pin như pin điện thoại của mình ấy. Nói thế cho em dễ hiểu là khi chúng nó thiếu nhiệt, mà nhiệt là gì? Nhiệt là dùng nhiệt để tiêu hóa thức ăn nhé. Tại vì máu lạnh nó không như máu nóng. Máu nóng thì nó có thể tự tạo nhiệt bằng thân nhiệt để nó tiêu hóa thức ăn, nhưng máu lạnh là cần phải sạc, cần phải nạp nhiệt. Ví dụ là những con bò sát Phải phơi nắng. nó phải nhiệt độ theo môi trường. Đúng rồi, anh em phải chú ý vào, quan trọng lắm đấy nhá. Mà anh em để một thời gian dài mà nó bị nhiễm lạnh ấy thì nó rất là dễ bị bệnh phổi. Đây, chăn rắn là một trong những loài điển hình hay bị bệnh phổi khi thiếu nhiệt nhất này. Đợt này lạnh lạnh này, mấy anh em hay hỏi rắn bỏ ăn này. Mình cũng bảo là con rắn đấy nó bỏ ăn là còn may. Nó mà ăn mà nó không đủ nhiệt để nó tiêu hóa là Đúng rồi, là còn toi cơ. cái thức ăn trong bụng nó ấy, là nó phân hủy ra là nó chết luôn, Đúng rồi. không cứu được luôn. Đó, phải lên luôn. Những cái đó anh em phải rất hết sức là chú ý nhá. Muốn nó ăn thì phải đủ nhiệt thì nó mới ăn. Mình nuôi, ví dụ mình mới thích, mình bắt đầu tìm hiểu, mình nuôi một con mình nuôi thử, nuôi xong thấy nhàn quá, kiểu gì cũng mua thêm vài con nữa. Mỗi con nó một tập tính sống, mỗi con nó có một kiểu hơi khác nhau. Cái đấy tôi thấy là bệnh chung của anh em bò sát rồi. Cái đấy là bệnh chung rồi. Thì trên bản thân tôi cũng thế luôn. Anh em nào cũng khởi đầu bằng một con và sau đó là cả một đàn. Nghiện à? Nghiện. Đã nghiện bằng Nga. Kiểu mỗi con nó là một khu vực sống khác nhau ấy, tập tính cái tính khí của nó khác nhau luôn. Đấy, như bôn với cả rắn này thì không bao giờ giống nhau được. Đúng rồi. Nhau. Hôm nay cái mộ chăn rắn của anh em mình là chắc là tập hợp của đủ loại trên toàn cầu nhá. Khắp nơi trên toàn thế giới. Trừ Bắc Cực ra là Bắc Cực ở Nam Cực là không có bò sát không thôi. bò sát là Thế còn lạnh quá. Những chỗ nào Chỗ nào có nắng? có nắng là có bò sát. Phi này, Mỹ này đủ hết rồi. Đủ hết. Thì những con ở đây là những cái con mà nó gọi là phổ biến đấy, phổ biến và nuôi sinh sản hiện tại. Nói chung là nó ok để các bạn nuôi về tính khí, về ăn uống các thứ. Nói chung là mình không phải để ý gì nhiều quá. Ví dụ như là bọn này nhá, các bạn chỉ cần nuôi nhiệt độ trong nhà cũng được, không cần thiết phải biết bao nhiêu độ. Ví dụ như là ngoài trời lạnh quá thì chúng ta phải tự sưởi thêm thôi. Còn không thì bình thường nhiệt độ trong nhà là quá phù hợp để cho bọn nó có thể phát triển tốt rồi. Không cần phải lo lắng về nhiều. Chứ có những con nó sống, ví dụ sống nóng hẳn này, sống mát hẳn này, thì phải thích care cái đấy rất là nhiều, nó mệt thôi. Ẩm cao, ẩm thấp đúng không? Những con này là nó là phù hợp nuôi nhốt trong nhà rồi, là không phải lo lắng về cái đấy lắm. Cho nên nó rất là nhàn tinh luôn. Khi mà chúng ta tìm hiểu kỹ về những cái con đấy, mình biết tập tính nó như nào rồi thì không phải lo lắng nhiều quá. Cái đội mới chơi còn có cái trò là mới mang một con rắn về xong rồi quan tâm nó quá. Quan tâm quá. Cậu lúc nào kiểu ví dụ để trong cái chuồng để kính hay là về nhựa gì đấy, lúc nào cũng ra soi nó, thế nó thấy một cái sinh vật to đùng khổng lồ bên ngoài, nó chả sợ chết khiếp. Đúng rồi, với cả có một cái khuyến cáo anh em mà khi nuôi rắn nhá, thì sau khi ăn 24 giờ hoặc 48 giờ thì em vẫn nên mở chuồng ra để chơi. Còn trong thời gian đó thì anh em cũng không nên là mở vào để nhòm nhá. Em khuyến cáo với cả đội xem video của em là 3 ngày cho nó chắc ăn. Quên là tối đa là 8 giờ thôi là chơi được rồi. 8 giờ là ok. Thế nên là trong hội của tôi thì có những anh em là bị quan tâm quá mức ấy, thì đôi khi là anh em cho ăn xong rồi anh em cứ mở ra mở vô nó stress, nó bỏ ăn luôn, nôn, nó bỏ ăn nó nôn, xong rồi đến lúc mà mở hộp ra là như mở nắp quan tài luôn, như mở nắp quan tài luôn, một mùi Chuột đấy nó đang phân hủy dở rồi, nôn ra ngoài rồi. Nó là phát khiếp đấy nhá. Cái mùi đấy thì nó không giống bất kỳ cái mùi nào đâu. Nhưng mà chính ra là anh em nào cũng trải qua rồi thì sẽ có phải kiểu như là Đúng rồi. nói mình khuyên thì đéo nghe đâu, khuyên thì đéo nghe, nhưng mà trải qua rồi mới bắt đầu biết được. Mới thấy thấm. Chứ còn tất cả những em ngồi đây là kinh nghiệm là không dưới 8 năm.
À không, kinh nghiệm không dưới 10 năm luôn, cho nó cẩn thận. Kinh nghiệm không dưới 10 năm. 2025 rồi anh ạ. Thế nên là đúng là đeo dưới 10 năm rồi. Rồi, thế là tất cả những cái kinh nghiệm anh em chúng tôi chia sẻ ở đây thì anh em nên nghe và làm theo nhá. Chứ đừng nghe để đấy, xong đến lúc là ôi anh ơi, em chăn em báo rắn em thế này hài anh ơi lắm. Gặp nhiều anh ơi lắm. Có nghĩa là một ngày tôi có thể nhận những cái cuộc nhắn tin, cuộc gọi khoảng đến 20-30 cuộc, không phải nói đâu xa. Tiện đây ông nào đã từng gọi là liên hệ với tôi rồi ấy thì ông công comment ở dưới, từ việc là xin thuốc hay là chữa bệnh miễn phí. Tôi có một cái quan điểm, cái tư duy nhá, về công việc thôi. Tất cả những cháu chăn đặc rắn mà do trại tôi sinh sản ra, tôi sẽ không bán mà tôi sẽ trao đổi với anh em bằng vật phẩm, như kiểu trao đổi qua lại với anh em là những con giống để cải thiện thêm về cái mã nguồn gen, hay là những cái trang thiết bị phụ kiện để anh em có thể tiếp cận được với cái thú chơi nó chuẩn nhất, thông tin chuẩn nhất. Là meeting. Thì chúng ta sẽ không nhắc đến tiền ở đây nhá. Tại vì tiền thì ai cũng cần rồi. Đôi khi tiền không mua được tất cả. Nhưng về cơ bản tiền mua được gần hết. Đấy, còn cái quan điểm cá nhân tôi thì tôi không quá quan tâm đến tiền. Mà anh em nào đã từng biết rồi, tôi có một cái thói quen nhá. Thói quen gần như là kim chỉ nam. Tôi sẽ luôn tặng thuốc và chữa bệnh miễn phí cho các bạn dưới 16 tuổi và phụ nữ. Còn các bạn nào đã từng được như thế thì comment ở bên dưới để cho tôi biết là các bạn vẫn còn theo dõi tôi. Ui, thường là người giàu người ta không nói chuyện về tiền. Tiền không quan trọng. Đấy, người đẹp cũng là sắc đẹp không quan trọng. Đấy. Có. Nếu mà nói như thế thì người giàu là xin có vớt chảo. Thôi. Thì anh đúng là người giàu à? Mà biết giàu gì không? Giàu lòng nhân ái. Hiểu không? Giàu lòng nhân ái và giàu tình cảm đúng. Cái đấy thì khéo ai biết rồi. Còn ông nào không biết thì comment ở phía dưới tôi kể cho mà nghe. Mà kể cả ui chuyện dài lắm, câu chuyện rất là dài. Nào, bây giờ là tôi có một câu hỏi mở rộng cho ông Duy Chuối đây. Ông là một trong những gọi là đàn em của tôi rất là lâu rồi. Thì ông cho tôi biết là cái quá trình ông tiếp cận với bò sát và ông đam mê chúng có xuất phát từ những cái điều gì đó mà cần chia sẻ với mọi người. Cái này hình như là trước giờ em chưa chia sẻ thì sao ấy. Thì ngày trước thì ở bé tí thì cũng thích mấy con thằn lằn rùa rủng này kia, nhưng mà chỉ là chơi theo kiểu không biết gì nên là toàn chết rồi. Xong rồi mãi lên đại học thì xong rồi bắt đầu lên Hà Nội thì mới có sân chơi với mấy anh em thì còn học hỏi nhau được, thì bắt đầu nuôi hẳn hoi. Rồi hồi cấp 3 là suốt ngày lên trên mạng xem rắn này rắn kia nhưng mà không nuôi được, rồi thèm lắm lại mãi lên đại học mới nuôi được. Xong rồi Không cho phép. Con chăn rắn đầu tiên em nuôi là bôn. Đây. Đây là bôn. Nhưng mà hiện tại anh không thích bôn lắm. Có nghĩa là thú chơi nó được gọi là Thay đổi tôi ra. Đúng rồi. Thì có ra cái quan điểm thì có một số thứ nó là bất biến, nhưng mà có một số thứ là nó sẽ theo độ tuổi và khoảng thời gian đấy nó như thế nào. Theo cái quan điểm của riêng anh ấy thì anh lại là có một cái góc nhìn khác. Thì theo anh nhé, những người nuôi bò sát thường có những cái đam mê gọi là chinh phục đỉnh cao. Còn theo anh nhìn về cái góc nhìn của anh về phía em thôi, thì là anh nghĩ là em đang vươn tầm lên tầm cao mới, hiểu không? Thực ra là cũng không phải đâu mà không phải là không thích, mà là nó chỉ là không thích, nó chỉ là thích kém hơn với con khác cơ. Nó chứ không phải nó thích, chứ không phải nó không thích thì nó hơi sai, bởi vì là nhà mình bây giờ vẫn giữ một con mà. Thì cái con bôn đầu tiên đấy nuôi một thời gian cũng khá là dài, sau đó đấy là lên chơi với cả đội trên Vietpep các thứ ấy, nuôi con bôn đấy thời gian khá là dài, xong rồi nó bị chết vì mình ngu. Kiểu đợt đấy nhá, có nào nhỉ, em có một cái tủ, xong rồi có 2 ngăn trong cái tủ đấy, thì cái ngăn dưới em định em đặt một cái để kính để em nhét vào đấy để chỉ để hở một khe thôi để nó không bỏ ra được. Đó là nuôi căn bản là em đợt đấy ở nhà bà, và bà em rất là sợ chăn rắn. Bà em là kiểu người mà nhìn thấy mấy con dài dài không chân các thứ là sợ trước khiếp rồi. Đúng rồi, Mình phải giấu. những người lớn tuổi anh nghĩ là người ta sợ từ trong tiền tất rồi. Mình phải giấu, là cái tủ đấy nó lại ở bên hướng kiểu mặt trời nó chiếu vào cái tường đấy, nhưng mà nó bị nóng quá, xong rồi nó bị chết ngạt trong đấy, mình không biết. Đấy, chia sẻ em đấy là một kinh nghiệm xương máu nhá. Phải trải qua nó nhiều. Đúng rồi, nó nhiều tung một cặp. Với cả tôi chia sẻ với em thêm nhá,
cái đặc điểm sinh học của loài chăn này là chăn rắn này là rất là hay. Ví dụ anh em nuôi cái chuồng mà anh em nghĩ cái lỗ nó bé nó không chui qua được, nhưng mà cái bản chất của chăn rắn ấy, là đầu mà xuôi là đuôi là sẽ lọt. Các cụ nói không sai đâu. Nó luôn lách. Bằng mọi cách kiểu gì nó cũng trốn thoát. Không anh ơi, nhưng mà có một ngoại lệ. Con này đầu xuôi thì mẹ người nó đéo lọt được đâu. Không nhá, con này nó là thất bại của tạo hóa luôn đấy. Đúng rồi, đây anh lại kể cho em nghe một bài học là đớn đau luôn. Mà về chăn bôn này, anh thì bén duyên với bôn thì cũng rất là nhiều năm rồi, tính cho đơn vị là 1-20 năm cơ. Thì ngày xưa anh nuôi nhiều mà, thì trong khi nuôi ấy, cho ăn một loạt, thả chuột vào, một loạt rách, thả chuột vào những cái hộp nhỏ ấy, những hộp nhỏ. Nhưng vấn đề là có những con ăn, có những con không ăn. Những con ăn thì không sao, những con chăn mà không ăn chuột ấy, con chuột đấy sau một thời gian nó khuất cái lỗ ở trên rách. Đúng rồi. Ôi giời ạ, đấy như cái câu chuyện em vừa chia sẻ, đầu xuôi mà đuôi không lọt đấy. Khi mà con chuột nó quét cái lỗ rách đấy ra ấy, thì này chỉ vừa đầu con chăn thôi. Vừa đầu con chăn, nhưng mà con chăn lại chui qua cái lỗ đấy, qua được lửa chừng mắc. Thế là một ngày đẹp rời lên thấy ông cháu là lưỡi bắt sang bên. Đấy là một những bài học nó đau đớn mà anh em phải nhớ nhá. Chuột chỉ cho chăn ăn trong vòng 24 giờ. Sau 24 giờ là ăn hay không ăn bỏ ra luôn. Bình thường cho đến bây giờ em vẫn nuôi theo kiểu là kiểu như là nhà em thì bón chăn rắn là được ở trong cái chuồng to, cái thứ nó nhiều chỗ nó vui chui giúp ấy, cho nên là chưa chắc nó ăn luôn, em cứ vứt chuột ở đấy. Ví dụ buổi sáng vứt chuột thì tối lên xem nếu không có, nếu mà nó chưa ăn thì tôi bỏ ra. Đúng rồi, đấy là cái mà em cần chú ý, cứ không phải là cứ ném mà nó ăn luôn đâu. Có nhiều quả là rất là hy hữu đấy. Con bôn này thì đầu bé, người nó to đùng luôn, nó lệch quá so với các con khác. Ví dụ kể cả là chăn, các con chăn khác thì nó cũng không lệch đến mức đấy. À thế thì bây giờ anh hỏi Bùi Éo tại sao nó gọi là chăn bôn? Mà bôn là quả bóng nhá. Đúng rồi, bôn là quả bóng chứ không phải là nó bóng nhá. Bôn là quả bóng. Đấy thì bởi vì là cái cơ chế phòng thủ của loài này thì nó là một loài rất là nhút nhát. Thế cho nên là ở ngoài tự nhiên ấy, khi mà nó gặp kẻ thù thì nó sẽ cuộn lại thành một quả bóng. Đấy, nên nó mới gọi là con chăn bóng. Nhưng mà con này nó bị tư duy sai lầm. Bình thường các con rắn khác là nó sẽ cuộn người lại, xong rồi nó phóng lên để nó dọa, nó há mồm, nó khè. Con này nó giấu mẹ đi đâu. Giấu luôn. Con này là giấu luôn. Nó tư duy nó sai tư duy nó thế nào ấy. Nó là đi ngược tạo hóa đấy thì nó mới tên là chăn bóng. Đấy, với cả anh em nếu mà có nhã hứng và cái đam mê với cả chăn bôn thì anh em suy nghĩ kỹ về cái mã chăn này. Tôi nghĩ là anh em nếu mà anh em mới chơi về bò sát không chân đấy thì chăn bôn cũng là một loài khá phù hợp đấy. Con này nó nhỏ vừa này, ôm cũng đủ đầm này. Đúng rồi, về cái độ chuồng là không cần to quá, các em nuôi ở trong các hộ nhà vừa nhỏ đầm vẫn ok. Đấy. Việt Nam mình thì có 2 loại chăn, còn một loại chăn cộc thì em cũng chưa chắc chắn lắm. Chăn cộc thì Dù là có hay không thì chưa kích thước có bé thì có bên nào có, nhưng bản tính của chăn cộc thì lại rất dữ. Đúng rồi, rất. Thì Việt Nam có con chăn đất với chăn gấm thì là 2 con to top thế giới mẹ. Rồi, top Hay 2 là rồi. Anh em nhớ like follow nhé, để hôm nào tôi làm một cái bài tốt tần tật về các loại mà hôm nay tôi đã mang đến đây để phục vụ anh em nhé. Tất tần tật với các loài, cái đấy rất là khá là hay đấy, anh em phải chú ý vào, không là đừng bỏ lỡ nha, bỏ lỡ là tôi không chịu trách nhiệm đâu nha. Đấy, chỉ chia sẻ vật bí một tí thôi. chăn gấm mà em nuôi là em đã phải xây cái chuồng 2 mét x 1 mét cho nó rồi. Đúng rồi. Đấy là còn chưa phải là to hết cỡ nhá, con chăn gấm nhà tôi nó mới được 10 cân thôi. Mà mắc size nó khoảng tầm 7-80 cân thì... Đúng rồi, có những cá thể nhá. Các nhà nghiên cứu đã đo được ở ngoài tự nhiên trong rừng 13 mét. Có nghĩa anh em không thể tưởng tượng được, nó to vãi cả nho luôn. To cực kỳ to luôn, 13 mét. Bây giờ tầm 10 cân em đã không lôi ra rồi, thì bây giờ to to đến như thế thì anh lôi ra kiểu gì? Lặng một Anh không thể nào tương tác được với nó luôn. Cho ăn thế nào? Bọn đấy chứ phải ăn gà to. Nếu như nó to như thế thì... Có lẽ phải ăn gà to hoặc là lợn con. Lợn với dê. Con là trôi nhất. Lợn với dê. Là thanh thiếu niên thành phố thì tôi nghĩ là anh em đừng lên chơi cái loại chăn rắn nó quá to. Về sau này thì khi mà nó sẩm ra ngoài, chẳng may thôi nhá, nó sẩm ra ngoài thì nó gây ảnh hưởng về tâm lý thôi. Chắc khả năng là không chết người được, nhưng mà nó gây ảnh hưởng về tâm lý cho hàng xóm. Rồi tầm này nhá, ví dụ hàng xóm với anh mà có nuôi mèo mà thích mèo kiểu yêu như con mà nó sang nó siết một cái thôi à. Mèo đấy,
mất chó mất mèo bình thường đấy. Ngày xưa hàng xóm em có nuôi chăn đất này, nó sống ra nó sang ăn lợn hàng xóm mà. Ui nhá, ăn may mà nó ăn lợn hàng xóm nha, nó mà ăn trẻ con thì ui đúng là Bồm chết thôi. ăn được, nó ăn được đấy. Nó ăn được nhưng mà chúng ta sẽ không bàn cái vấn đề đấy, nó hơi ăn được. Lại dạy cả mà. Đúng rồi, tốt nhất là khuyên luôn là anh em không nên nuôi những cái loài chăn mà kích thước trưởng thành nó quá lớn. Đúng rồi, Anh em chỉ nên nuôi những loại mà dễ xử lý thôi. đúng thế. Chiều dài tối đa có thể là 1,5 mét quay đầu, như là rắn co này, rắn kinh này, rắn mưu hoặc là chăn bôn. Có những loài nó còn kích thước trưởng thành nó còn nhỏ hơn nữa anh em ạ. Nhà em đang nuôi con là săn boa. Kích thước trưởng thành của nó chỉ dài từng này. Nói với phân nói là qua đây thì cũng mua. Đấy, bỏ con săn boa ra. Đấy, thật này. Đây nha, đây là những cái con mà chúng ta kiểu nuôi nó sống ở trên mặt đất hay là chui trong hang gì đấy. Nhưng mà riêng cái bọn này nó sống ở trong cát anh em ạ. Nó chui vào trong cát. Có nghĩa là nhà tôi có một cái bể tôi để ở studio. Thì khách khứa chụp vào chụp ảnh ấy, nhìn thấy các con em để mà. Thế là nhìn thấy cái bể đấy bảo trong này nuôi con gì. Nó mỗi cát thôi, không đi rơi đâu mà. Thế là mình là phải móc ra cho người ta xem. Đúng rồi. Xuất ở trong cát luôn. Chia sẻ thêm anh em là đây là một loài chăn, một trong ít những loài chăn có thể sống dưới cát luôn, ở ngoài sa mạc ấy. Sống dưới cát luôn rất là dị. Tôi cá với anh em là chắc chắn là có nhiều anh em không biết là có con chăn ở dưới cát luôn. Mà xem cái bọn này nó giúp nó lượn ở dưới cát thì đúng là thú vị là hơn hết dù. Tập tính của bọn này thì hay thôi, nhưng mà em nói thật là cái đầu của này trông xấu lắm. Thế là những cái con mà nó chui ở dưới nước hay là ở dưới cát mà nó phải hơi chúc đầu ra ngoài để nó chờ mồi ấy, thì thường mắt nó kiểu như là nó đèo lệch lên trên ấy, trông nó bị ngu ấy. Đấy, bọn rắn nước các thứ ấy, bọn giày cũng thế này. Trông nó đặt lắm. Này là anh khác ấy, em lag ấy. Nếu mà anh em mà chơi mà muốn anh em muốn tương tác tốt ấy thì anh em tôi khuyên là cũng không nên nuôi con này. Thì chả thấy mặt cả. Thì trừ khi móc lên mới thấy nhìn thấy nó. Con này cũng khuyên cáo là không nên bắt ra cầm tay nhiều. Nó là như thế. Dưới đây chỉ mang ra siêu tầm thôi. Là siêu tầm cảnh mà tức là cũng chả thấy nó đâu. Đương chờ cảnh là phải thấy con đấy đúng không? Đúng rồi. Đây là cảnh không thôi. Cũng đều. Bây giờ vấn đề chia sẻ thêm với những anh em sắp có ý định dấn thân vào con đường bò sát, Con đực gọc cổ mà. thì tôi khuyên luôn anh em là anh em không nên vào. Tôi khuyên anh em nuôi chó mèo, lợn gà thì nó sẽ hợp lý hơn. Còn đi vào con đường bò sát là con đường khổ đau đấy, trả giá rất là nhiều. Trên chính bản thân tôi, tại vì tôi là một trong những người nuôi bò sát từ khi còn bé luôn. Không hiểu tại sao không thích chó mèo từ ngày xưa. Vẫn rất yêu động vật nhá, vẫn rất yêu động vật, vẫn rất quý mèo, ở nhà vẫn nuôi chó mèo. Nhưng không hiểu sao bò sát lại có một cái nó cho tôi một cái hứng thú vô định hình, mà cứ nhìn thấy là mê, mà rất thích chinh phục những đỉnh cao. Ngày bé anh có xem công viên khủng long nhiều không? Không thiếu một mục Thì thế bị điểm thấp. đúng rồi, là vì kiểu bò sát nó là hậu duệ khủng long mà. Mê à, bị Thì bây giờ như con bò sát bây giờ vẫn có bóng dáng gì đấy của khủng long ngày xưa mà. À, ok. Thế thì bây giờ chia sẻ thêm với anh em là hai thằng cho anh biết là những cái gọi là những cái mà khó khăn trong vấn đề nuôi nhốt và những cái lưu ý khi mà chăm sóc bò sát, đặc biệt là loài công chân. Thì thường khi mà anh em tìm hiểu về rắn mà hỏi các chỗ bán hay là kể cả người chơi ấy, thì cũng hay tư vấn cho anh em là nói chung là bước đầu tư đơn giản, rất là đơn giản. Ban đầu rất là đơn giản, là chỉ cần hộp nhựa với cả lót giấy rồi này kia đúng không? Bởi vì những con đấy nó không cần thiết phải cao siêu quá. Nhưng mà nói thật là như thế thì nó hơi chán. Bởi vì là anh em cũng biết là đây là để trong hộp nhựa. Trong hộp nhựa thì nó đục, mình cũng chả nhìn thấy nó, và mình nuôi mình muốn nhìn ngắm nó sinh hoạt trong cuộc sống của nó như thế nào, nó tập tính nó như thế nào, đúng không? Ngày trước thì tôi cũng hay bảo với anh em là cũng chỉ cần hộp nhựa với cả giấy thôi, nhưng mà tôi nói thật là như thế để nó nhanh chán, nó dễ chán lắm. Và nói luôn là như thế là bảo hành vật. Theo anh là như thế, bảo hành vật. Đấy, anh em nuôi thì nó sẽ có một từ gọi là nuôi nhốt đúng không? Nhưng mà đây anh em đấy mới chỉ là nhốt thôi. Nhốt thôi nhưng mà là nuôi, đúng, chính xác.
cái kích thước tối thiểu với cả những cái thứ tối thiểu nó cần là chỉ cần như thế thôi, nhưng mà anh em sao lại cho nó cái tối thiểu, đúng không? Nếu mà đã lấy về nuôi thì mình phải đối xử tốt với nó, đúng không? Mình phải xử lý cái thứ đó nó cao lớn to lớn hơn. Rồi, nói chung là cũng như chúng ta thôi. Ông nào thích ở trong nhà to cao rất đẹp, chứ chả ông nào thích ở trong cái hộp cắt tông cả. Với các đúng như mình gọi là sử dụng gầm cầu đấy, không khác một tí nào nếu mà chúng ta nuôi nó trong hộp. Mà nói thật là khi mà chúng ta đầu tư một cái bể đẹp này rồi đầy đủ mọi thứ thì chả phải lo cái gì cả. Có nghĩa là kể cả vấn đề dọn dẹp các thứ nó vẫn ok hơn. Bây giờ nhá, ví dụ nuôi ở trong cái hộp nhựa rồi lót giấy, nó mà đi vệ sinh ra một cái là không dọn luôn là thối hoắm luôn, xong rồi nó còn dễ bệnh cơ. Nhưng mà nếu mà lót những cái vật dụng chuyên dụng các thứ thì nó còn thấm vào đấy, xong rồi chúng ta bỏ ra các thứ, nói chung là nó không bị phải dọn liên tục, nó không bị quá nguy hiểm. Mà khi mà bọn rắn thì nó thích kiểu chui rúc này kia, nó là sống về đêm mà nó thích chui rúc. Đây là dòng sắn đêm. Bây giờ Cái môi trường giả lập. bây giờ cho nó kiểu như là cây cối rồi hang hốc các thứ để nó bò trườn, nó chui vào đấy rồi nó đi hàng ngày, nó kể cả không có gì ăn thì nó đi sinh hoạt quanh quanh cái chuồng của nó đi la dạo chơi. Chia sẻ cho anh em thêm một tip để nuôi những cái giống tòng chăn mà từ 1,5 m đổ lại. Đây, sau lưng tôi là một cái chuồng tiêu chuẩn nhá. Kích thước 90 x 45 x 45 tiêu chuẩn là dài dọc cao. Thì anh em chỉ set này tôi rất đơn giản. Nếu nào rảnh tôi lại chia sẻ cái cách set chuồng cho anh em luôn. Đây, một chuồng tiêu chuẩn, vừa đẹp, vừa dễ nuôi, dễ chơi, dễ trúng thưởng. Đấy, đợt năm ngoái em vừa làm phát 6 cái chuồng to ấy cho rắn này. Đấy, chúng ta năm ngoái cũng chỉ cho rắn thôi, tôi làm mấy cái chuồng mới năm vừa xong làm. Một đợt là 2 cái chuồng 1,2 x 40, một đợt là 4 cái chuồng 60 x 40 nhân 60 đúng không? Thầy ca gửi cho anh cái gà chuồng đấy để anh sâu lên cho các bạn gọi là chiêm ngưỡng luôn. Đẹp lắm, nhìn thích lắm, đề mục sở thị luôn. nhìn nó khi mà mình có cái chuồng như thế, mình về mình nhìn ngắm mình cũng sướng hơn cơ. Đúng rồi. Cái là mọi thứ đều ok hơn. Nó Vừa mang chất thẩm mỹ. nó chỉ với một cái là hơi tốn tiền một tí thôi, nhưng mà chúng ta chỉ là đầu tư bước đầu thôi. Nhưng mà chơi là phải chơi, là Phải tốn chứ. Anh thì không khuyên các bạn chơi kiểu lom rom, đã không chơi thì là thôi. Còn đã chơi thì là phải So với cái việc mà chúng ta có nhiều con nhiều loại mà mỗi con một cái hộp thì cứ tập trung vào một con trước đi, tập trung một con trước đi cho nó đẹp hẳn đi, đẹp keng luôn đi. Còn cái việc mà nuôi hộp, nuôi trong rách các thứ thì tôi không phê phán, mà là cái đấy nó phù hợp cho những anh em mà nuôi sinh sản. Anh em có quá nhiều, anh em không thể nào mà hết được, mà anh em phải cách ly từng con này kia, nó phải cái đấy thì phù hợp với đúng rồi, nhiều nhiều thứ. sinh sản hơn. Thì những cái hộp đấy nó phù hợp cho những em nuôi sinh sản hơn là những em nuôi theo kiểu chơi. Nuôi chơi Đây là những cái hộp người ta nuôi sinh sản đấy là cũng đủ diện tích luôn. Nó cũng là to đấy. Và tiêu chuẩn chứ không phải là nuôi trong cái hộp nhựa, cái hộp mà hộp đựng thức ăn đâu. Như thế là sai. Thực ra cũng không khuyến cáo anh em. Còn đây là Đây hộp để mang đi anh em ạ. Đây là hộp để nhốt. nhốt. Đấy, trên nắp hộp còn có cả lỗ thông khí đây, tiêu chuẩn thế nhá. Riêng hộp để nhốt thôi là hộp tiêu chuẩn chứ không phải là hộp mà anh em nuôi từ nhà đâu. Buồn cười lắm. Đây, cái hộp này rất nhiều anh em sổng rắn vì hộp này. Tôi thật với anh em là cái hộp này nó không phù hợp để nuôi rắn. Bởi vì là nó đẩy được, bình thường anh em hay khuyến cáo nhau là kiểu hộp nhựa là hộp có nắp đậy vào đúng không? Có cái quai cài thì nó sẽ không đẩy được. Nhưng bọn rắn này nhá, nó hơi to một tí, nó chỉ to bằng nửa con này thôi, nó có thể gồng người nó đẩy cái nắp này lên được và chui ra ngoài được ngay. Chung là Amador chuyện rất là bình thường. Bể kính kín kẽ sao mà sổng ra được đúng không? Bây giờ đây là ví dụ như cái bể này, bây giờ nó không có hở chỗ kính ra kia ra, nó chỉ hở tí tí thôi, sao mà rắn sổng ra được. Rồi tôi đi bể này là bể có khóa cài luôn anh em nhé. Bể là bể hãng có khóa cài. Bể rất chuyên dụng rồi. Chuyên dụng. Đấy là tránh được cái vấn đề sổng. Mà vì cái việc mà khi mà nó sổng xong mình cũng sổng. Ôi nó lằng nhằng lắm anh em ạ. Kiểu như là ví dụ như là mình nuôi thời gian dài thì người ta kiểu hàng xóm xung quanh biết mà mình chẳng may có lỡ đấy thì người ta gọi sang các thứ thì vẫn ok. Nhưng mà bây giờ tự dưng đang cả một khu nhà không có gì cả thì thấy một con rắn màu sắc sặc sỡ các thứ xả xuống cái Cũng có cái hiểu biết về những loài công chân như thế này. Ngày xưa các cụ chúng ta dạy là thấy rắn là đập chết, chạy đập này, đã đập là phải đập đẹp đầu luôn. Cái đấy thì theo tôi thì là đấy là cái quan điểm sai lầm nhá. Gây sợ hãi cho mọi người xung quanh, lại còn gây tai họa cho con rắn đấy nữa. Con rắn đấy kiểu gì cũng chết. Tôi thật là anh em là
Có nhiều trường hợp thương tâm đã lên báo rồi, cái đấy thì không phải kể thêm nữa. Những cái con mà ôi nó màu sắc nó đẹp lắm mà đấy cứ sặc sỡ dập thôi mà. Sặc sỡ là đọc thôi. Auto. Thế nên là anh em cố gắng theo dõi để sau này tôi sẽ có một cái bài phân tích và nhận biết rắn. Và đôi khi là sơ cứu khi gặp rắn độc, khi mà anh em có thể đi ra ngoại hay là nhiễm truyền như này. Đợt này cũng có mấy group mà nó cũng để phân biệt rắn thì cũng tốt phết đấy. Bây giờ có rất nhiều người thì có thêm kiến thức về rắn, có nghĩa là không bị nhầm lẫn, Thông tin bây giờ nó nhiều hơn ngày trước nó rồi. dễ tiếp cận hơn. Thường hay có những cái câu mà để nói là phân biệt rắn độc và không độc ấy, nó cũng chỉ phiến phiến thôi anh em ạ, nó không chắc chắn được. Về mấy con về đầu tam giác này kia ấy Rồi đúng rồi. thì vẫn có những con nó không độc, nó không nguy hiểm, nhưng mà bọn đấy là cái bọn đầu tam giác là chỉ bọn rắn lục thôi, bọn viper thôi. Còn có bọn rắn hổ nữa là bọn cặp nong cặp nia rồi san hô này kia thì nó làm gì đầu tam giác đâu mà nó vẫn độc chết người. Nhưng mà thôi, tóm lại là lời khuyên của tôi cho anh em là khi gặp rắn ở ngoài tự Cứ nhiên, né rồi, né ra, cứ né đi, cứ đi ra chỗ khác là được, nó không tấn công đâu. tôi nghĩ cái đấy là không sai tí nào cả. Cái bé thật là nhanh thôi, không nói Phần nhiều. lớn các trường hợp mà bị rắn độc cắn là toàn là bắt nó, cố bắt nó hoặc là cố giết nó. Thế đây này, khi nào anh em mà có quyền trượng trong tay thì cũng gọi là biểu diễn kỹ thuật nhá. Đến nay chính bản thân tôi khi mà đi ra ngoài tự nhiên mà gặp rắn thì tôi cũng thôi cũng Né chứ làm gì nữa. té vội cho nhanh. Thường thì rắn nó cắn mình nó chỉ là tự vệ thôi. Đúng rồi. Còn đúng một loài duy nhất là nó đuổi theo nó cắn. Đó là con hổ ngựa anh em ạ. Đó là con hổ ngựa. Tôi thề tôi chưa bao giờ thấy con rắn nào như thế. Bình thường là rắn nó sẽ thủ thế rồi nó sẽ trốn đi đúng không? Nó nhìn thấy mình lùi là nó trốn đi. Con kia nó dí vào mình luôn. Đấy. Nhưng mà con đấy là không độc anh em ạ, cho nên là con đấy anh em chơi đùa cùng thì được, chứ còn chia số lệch. Với anh em về con hổ ngựa có chế độ giả chết bắt quạ. Đấy mới là nguy hiểm. Con đấy nó ảo nhỉ, bình thường Loài luôn, con đấy nó đã về sau một thời gian đầu nó đuổi theo mình, nó dí mình cắn nó không làm gì được mình, nó bắt đầu nó quay ra giả chết. Đấy, nó rất là cái diễn viên. Đấy đúng mất dạy, đúng xí phèo lần vừa cắp vừa Lần đấy nó rất là ảo. Rắn bản địa Việt Nam ấy, chắc là mấy anh em gặp nó cũng nhiều rồi. Thôi hôm nay thời lượng rồi, có khi cũng đã dài rồi thì anh em tôi xin phép kết thúc buổi trò chuyện tại đây. Cái mồm nhỉ. Anh em nhớ like và follow kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của OG Animal trong tương lai. Xin chào và hẹn gặp lại anh em. Chào khán giả.